Có những chuyện tình bắt đầu bằng những điều rất lớn lao. Một ánh nhìn định mệnh, một cuộc gặp khiến trái tim rung lên ngay từ giây đầu tiên. Nhưng cũng có những chuyện tình bắt đầu bằng những điều nhỏ bé đến mức chẳng ai nghĩ nó đủ sức thay đổi cả một cuộc đời. Chỉ là một tiếng chuông cửa vang lên vào mỗi buổi chiều. Chỉ là một câu nói quen thuộc, chị ơi, có hàng đây. Vậy mà chẳng ai biết, có những người bước vào cuộc đời nhau rất nhẹ, rất chậm, rồi ở lại lúc nào không hay. Năm 28 tuổi, làm nghề giao hàng đã hơn 4 năm. Cuộc sống của anh quanh quẩn với những con đường dài, những chiếc đơn hiện lên trên màn hình điện thoại và những bữa ăn vội bên lề đường. Mỗi ngày của Nam bắt đầu rất sớm. Khi nhiều người còn ngủ, anh đã ngồi trên chiếc xe máy cũ chạy ra đầu ngõ ăn vội tô mì hay ổ bánh mì rồi bắt đầu nhận đơn. Nghề giao hàng nhìn qua tưởng đơn giản, nhưng chỉ ai làm mới hiểu. Có những hôm trời nắng đến mức mặt đường nóng hầm hập như muốn bốc khói, hơi nóng hắt lên rát cả mặt. Có những ngày mưa trắng trời, áo mưa cũng không ngăn nổi nước thấm vào người. Nhưng dù nắng hay mưa, đơn vẫn phải giao đúng giờ. Vì với khách hàng chậm vài phút là khó chịu, nhưng với người giao hàng, chậm vài phút có thể mất tiền, mất đánh giá, thậm chí mất cả công việc. Nam sống trong một căn phòng trọ nhỏ chỉ hơn 10 mét vuông, nằm cuối con hẻm cũ. Căn phòng đủ kê một chiếc giường nhỏ, cái quạt cũ quay lạch cạch và một chiếc bàn nhựa đã bạc màu. Ba mẹ anh ở quê ngày một già đi. Bố đau lưng nhiều năm, mẹ sức khỏe yếu. Em gái còn học đại học. Mỗi tháng tiền trọ, tiền xăng, tiền ăn rồi tiền gửi về quê cứ nối dài thành một chuỗi áp lực không bao giờ dứt. Bạn bè cùng tuổi nhiều người đã lấy vợ, có con. Thi thoảng họ gọi điện trêu. Bao giờ cưới vợ đây? Nam chỉ cười. Tiền đâu mà cưới? Nghe giống câu nói đùa, nhưng thực ra đó lại là điều thật nhất anh từng nói. Với Nam, yêu ai đó không chỉ cần tình cảm. Anh nghĩ đàn ông còn phải có khả năng cho người mình yêu một cuộc sống tử tế. Mà cuộc sống hiện tại của anh còn chật vật đến mức tự lo cho bản thân cũng đã khó. Thế nên lâu dần Nam không còn nghĩ đến chuyện yêu đương nữa. Ngày nào với anh cũng giống nhau. Sáng chạy đơn, trưa chạy đơn, tối vẫn chạy đơn. Mọi thứ cứ lặp đi lặp lại như một vòng tròn không có điểm dừng. Cho đến một buổi chiều đầu hè, điện thoại hiện lên một địa chỉ mới trong khu dân cư khá đẹp. Nam chạy xe vào con đường rộng, hai bên là hàng cây xanh mát, nhà cửa khang trang sạch sẽ, nơi này khác hẳn khu trọ chật chội nơi anh sống. Trước mặt anh là một căn nhà 3 tầng sơn màu trắng, phía trước có khoảng sân nhỏ và vài chậu hoa đặt ngay ngắn. Nam dựng xe rồi bấm chuông. Vài giây sau cánh cửa mở ra. Người phụ nữ đứng trước mặt anh mặc đồ ở nhà đơn giản, mái tóc buộc gọn phía sau, gương mặt không trang điểm cầu kỳ nhưng rất dễ nhìn. Không phải kiểu đẹp khiến người ta choáng ngợp ngay từ lần đầu gặp, mà là kiểu càng nhìn lâu càng thấy nhẹ lòng. Chị ơi, hàng của chị đây. À, em đợi chị chút. Cô nhận hàng rồi mỉm cười. Cảm ơn em. Dạ không có gì. Rồi Nam quay xe đi tiếp. Mọi thứ diễn ra bình thường đến mức anh nghĩ vài phút nữa mình sẽ quên mất địa chỉ này như hàng trăm địa chỉ khác mỗi ngày. Nhưng điều lạ là vài hôm sau anh lại nhận đơn giao đến đúng căn nhà đó. Rồi hôm sau nữa. Rồi thêm vài ngày nữa. Lần này khi mở cửa, Linh nhìn anh rồi cười. Lại là em à? Nam cũng cười. Dạ, chắc em có duyên với địa chỉ này. Linh bật cười. Chị bán hàng online nên ngày nào cũng nhập đồ. À ra vậy. Nam nhận tiền rồi đi. Chỉ vài câu nói ngắn ngủi như thế. Nhưng không hiểu sao anh lại nhớ. Có lẽ vì nụ cười ấy nhẹ nhàng quá. Cũng có lẽ vì giữa những ngày chạy xe mệt mỏi, gặp một người nói chuyện dễ chịu cũng đủ khiến tâm trạng khác đi. Một hôm trời nắng gay gắt, ánh nắng như đổ lửa xuống mặt đường. Nam vừa giao hàng xong, mồ hôi chảy thành dòng trên mặt, áo sau lưng ướt đẫm. Anh quay lưng chuẩn bị đi thì nghe tiếng gọi phía sau. Ê, đợi chút. Nam quay lại, Linh cầm một chai nước lạnh bước ra. Lấy uống đi. Nam xua tay. Thôi chị, không cần đâu. Cầm đi, mặt đỏ hết rồi kìa. Nam ngại ngùng nhận lấy. Chai nước lạnh áp vào tay khiến anh thấy mát đến lạ. Đó chỉ là một chai nước rất bình thường. Nhưng không hiểu sao trên đường chạy tiếp, anh cứ nhớ mãi. Tối hôm đó về phòng trọ, lúc lấy áo mưa trong cốp xe, anh nhìn thấy chai nước còn uống dở. Rồi bất giác cười một mình. Chính anh cũng thấy buồn cười. Chỉ là một chai nước thôi mà. Nhưng rồi Nam nhận ra, đã rất lâu rồi không có ai quan tâm anh bằng những điều nhỏ như thế. Cuộc sống của anh quen với việc tự lo mọi thứ. Tự đau thì mua thuốc, tự mệt thì nghỉ ngơi, tự buồn thì tự chịu. Lâu đến mức anh quên mất cảm giác được người khác để ý là như thế nào. Và từ hôm đó, mỗi sáng mở danh sách giao hàng, Nam bắt đầu vô thức tìm một cái tên Linh. Không hiểu từ lúc nào,
Tiếng chuông cửa ở căn nhà ấy lại trở thành điều khiến một ngày dài của anh bỗng có thêm chút mong chờ. 3 ngày trôi qua, Nam không xuất hiện. Ban đầu Linh không để ý, vì cô nghĩ có lẽ hôm nay anh nghỉ, hoặc công ty đổi người giao hàng như bình thường. Dù sao ngoài kia cũng có rất nhiều người mặc áo đồng phục giống nhau, chạy những chiếc xe giống nhau và mỗi ngày đi qua cuộc đời hàng trăm người như một cơn gió. Nhưng đến ngày thứ 2, khi tiếng chuông cửa vang lên, Linh gần như vô thức bước thật nhanh ra ngoài. Vừa mở cửa, nhìn thấy một người khác đứng đó, chẳng hiểu sao trong lòng cô lại xuất hiện cảm giác hụt hẫng rất nhỏ. Nhỏ đến mức chính cô cũng không nhận ra. Cô nhận hàng, ký tên rồi định đóng cửa lại, nhưng vẫn buột miệng hỏi. Cậu giao hàng hôm trước đâu rồi? Người kia nhìn cô. Chị hỏi anh Nam hả? Ừ, hình như nghỉ mấy hôm rồi chị. Linh khẽ gật đầu rồi đóng cửa. Nhưng từ lúc đó đến tối, câu trả lời ấy cứ ở trong đầu cô. Nghỉ mấy hôm rồi. Chỉ một câu rất bình thường, vậy mà không hiểu sao lại khiến cô suy nghĩ mãi. Cô tự cười chính mình. Chỉ là một anh giao hàng thôi mà, gặp vài lần, nói vài câu, có gì đâu mà để ý. Nhưng rồi ngày thứ 3, thứ 4, thứ 5 Nam vẫn không xuất hiện. Mỗi chiều Linh vẫn vô thức nhìn ra cổng khi nghe tiếng xe dừng lại trước nhà, rồi lại thấy mình buồn cười khi nhận ra người mình chờ chẳng hề xuất hiện. Đến chiều ngày thứ 5, khi đang kiểm tra đơn hàng trên điện thoại, ánh mắt Linh bất ngờ dừng lại ở lịch sử giao nhận cũ. Một cái tên hiện lên, Nam, phía dưới là số điện thoại liên hệ. Cô nhìn màn hình vài giây, ngón tay chạm vào số rồi lại rút ra. Cô không hiểu mình gọi để làm gì, hỏi thăm một người giao hàng, có phải hơi kỳ không? Nhưng vài phút sau, cô vẫn bấm gọi. Đầu dây bên kia vang lên giọng nói quen thuộc. Alo. Linh im lặng vài giây. Nam à? Bên kia ngạc nhiên dạ. Sao mấy hôm nay không thấy em giao hàng? Nam khựng lại vài giây rồi cười. Em bị ngã xe chút thôi chị. Linh bỗng ngồi thẳng người. Ngã xe dạ không sao đâu. Bị nặng không? Không sao thật mà chị, chảy xước chút thôi. Giọng Nam vẫn bình thản như đang kể một chuyện chẳng đáng nhắc đến. Nhưng không hiểu sao Linh lại thấy tim mình trùng xuống. Cô nhớ tới những hôm trời mưa anh vẫn chạy ngoài đường, những hôm nắng gắt áo ướt đẫm mồ hôi, những lần thấy anh vội vàng quay xe để kịp giao đơn tiếp theo. Lần đầu tiên cô nhận ra công việc ấy nguy hiểm hơn mình nghĩ rất nhiều. Địa chỉ em ở đâu? Nam im lặng. Hả chị? Chị hỏi địa chỉ. Để làm gì? Thì hỏi thôi. Nam đọc địa chỉ với giọng ngập ngừng. Anh nghĩ chắc cô chỉ hỏi cho có. Nhưng khoảng 40 phút sau, khi đang nằm trên chiếc giường nhỏ trong phòng trọ, anh bỗng nghe tiếng gõ cửa. Cổng cổng cổng. Nam bước ra mở cửa rồi đứng sững. Linh đang đứng trước mặt. Trên tay cô cầm một túi trái cây và ít thuốc. Nam tròn mắt. Chị sao chị tới đây? Linh nhìn anh. Sao, không mời vào à? Nam luống cuống tránh sang một bên. Căn phòng trọ nhỏ nóng hầm hập. Chiếc quạt cũ trên tường quay phát ra tiếng kêu lạch cạch. Góc phòng treo vài bộ quần áo đã bạc màu. Ngoài cửa là chiếc xe máy cũ vẫn còn trầy xước sau vụ ngã. Nam đột nhiên thấy ngượng. Một cảm giác khó tả chạy ngang trong lòng anh. Anh chưa từng nghĩ Linh sẽ xuất hiện ở đây. Càng không nghĩ cô sẽ nhìn thấy cuộc sống thật của mình. Linh bước vào rồi chậm rãi nhìn quanh căn phòng. Ánh mắt cô dừng lại vài giây trên chiếc quạt cũ, chiếc bàn nhựa nhỏ và góc bếp chật hẹp sát tường. Bất giác cô im lặng. Đây là lần đầu tiên cô bước vào thế giới của Nam. Một thế giới quá khác với thế giới của cô. Cô sống trong căn nhà rộng 3 tầng, phòng nào cũng sáng đèn, đầy đủ tiện nghi. Còn Nam sống trong căn phòng nhỏ đến mức chỉ cần bước vài bước là chạm tường. Cô đi xe hơi mỗi khi trời mưa. Còn Nam chạy xe máy giữa nắng, giữa gió và giữa những cơn mưa bất chợt. Cô chưa từng nghĩ khoảng cách giữa hai con người có thể rõ ràng đến vậy. Nam gãi đầu cười gượng. Phòng em hơi bừa. Linh không nói gì. Cô nhìn xuống cánh tay đang băng sơ sài của anh. Đưa tay đây. Hả đưa đây. Nam ngơ ngác chìa tay ra. Linh nhẹ nhàng tháo lớp băng cũ. Vết chày vẫn còn đỏ. Cô khẽ cau mày. Sát trùng kiểu gì vậy? Em tự làm đại thôi. Đã đau còn giỏi. Nam cười đàn ông mà chị. Nhưng lần này Linh không cười. Cô im lặng nhìn vết thương rồi rất khẽ hỏi. Đau không? Nam định trả lời như mọi lần, không sao. Nhưng nhìn ánh mắt ấy, anh lại chợt im lặng. Vì lần đầu tiên sau rất lâu, có người thật sự hỏi anh câu đó. Không phải hỏi cho có, mà là thật lòng lo lắng. Và ngay khoảnh khắc ấy, giữa căn phòng trọ nóng nực chật hẹp, cả Nam lẫn Linh đều không biết rằng một thứ gì đó đang âm thầm thay đổi. Thứ khoảng cách giữa hai thế giới tưởng như rất xa,
bỗng nhiên lại gần hơn một chút. Sau lần đến phòng trọ hôm ấy, mọi thứ giữa Nam và Linh dường như thay đổi theo một cách rất lạ. Không ai nói ra, cũng không ai gọi tên mối quan hệ của họ là gì, nhưng cả hai đều cảm nhận được có điều gì đó đang âm thầm khác trước. Những cuộc nói chuyện không còn dừng lại ở vài câu nhận hàng ngắn ngủi. Nam bắt đầu ở lại trước cổng lâu hơn một chút. Còn Linh cũng không còn vội đóng cửa như trước. Có hôm giao hàng xong, Nam vừa định nổ máy đi tiếp thì Linh gọi lại. Ê, uống ly nước rồi đi. Nam cười, em còn nhiều đơn lắm. Ngồi 5 phút không ai trừ lương em đâu. Thế là anh lại ngồi. Ban đầu chỉ là ly trà đá, vài câu chuyện vu vơ. Sau đó thành những lần nói chuyện dài hơn. Nam kể chuyện có hôm giao hàng lên tầng 12 mà thang máy hỏng, leo xuống chân run muốn khuỵu. Có hôm khách đặt địa chỉ, một đằng đứng chờ một nẻo, anh chạy lòng vòng gần cả tiếng giữa trời nắng. Có hôm giữa đêm xe chết máy, phải dắt bộ mấy cây số mới tìm được tiệm sửa. Nam kể bằng giọng rất bình thường, vừa kể vừa cười như thể những điều vất vả ấy chẳng có gì đáng nói. Nhưng Linh lại lặng đi, vì cô nhận ra người đàn ông trước mặt sống một cuộc sống khó khăn hơn cô nghĩ rất nhiều. Còn Nam cũng dần biết nhiều hơn về Linh. Anh biết cô từng có một cuộc hôn nhân không trọn vẹn. Người đàn ông cô từng yêu rất nhiều cuối cùng lại phản bội cô. Sau ly hôn, Linh không còn tin vào tình yêu nữa. Cô lao vào công việc, mở rộng việc kinh doanh, cố làm bản thân bận rộn để không phải nghĩ nhiều. Người ngoài nhìn vào thấy cô có nhà đẹp, công việc ổn định, cuộc sống đủ đầy. Nhưng chỉ mình cô biết, căn nhà rộng ấy nhiều đêm yên tĩnh đến đáng sợ. Có những hôm ăn cơm một mình, mở tivi thật lớn chỉ để căn nhà bớt trống trải. Có những đêm thức đến khuya rồi tự hỏi, liệu có phải sau đổ vỡ con người ta sẽ chẳng còn đủ can đảm để yêu thêm lần nữa hay không? Nam không an ủi cô bằng những lời hoa mỹ. Anh chỉ ngồi nghe rất lâu, rồi khẽ nói. Em nghĩ không phải ai đến sau cũng giống người đến trước. Linh nhìn anh. Sao em biết? Nam cười. Vì nếu ai cũng giống nhau thì người tốt chắc thiệt thòi lắm. Linh bất giác bật cười. Đã rất lâu rồi cô mới cười nhẹ lòng như thế. Từ hôm đó, Nam xuất hiện trong cuộc sống của cô nhiều hơn. Có hôm Linh cố tình đặt vài món đồ linh tinh, dù chẳng cần dùng chỉ để có lý do gặp anh. Có hôm Nam giao xong đơn ở khu khác, vẫn chạy ngang qua nhà cô vài phút rồi mới về. Nhưng cả hai vẫn không ai nói gì thêm, vì cả hai đều hiểu giữa họ tồn tại một khoảng cách rất lớn. Một người sống trong căn nhà rộng, một người ở phòng trọ chật chội, một người có cuộc sống ổn định. Một người mỗi ngày đều lo kiếm thêm vài đơn hàng. Nam nhiều lần muốn nói điều gì đó nhưng lại thôi. Anh biết vị trí của mình ở đâu. Có những đêm nằm nhìn trần nhà cũ kỹ trong phòng trọ, anh tự cười chính mình. Anh chỉ là một anh giao hàng, còn Linh lại là người phụ nữ giỏi giang, xinh đẹp. Hai người như ở hai thế giới khác nhau. Nhưng trái tim con người đôi khi chẳng nghe lý trí. Càng cố tránh lại càng nhớ, càng tự nhủ không nên lại càng để ý nhiều hơn. Cho đến một buổi chiều cuối năm, nắng vàng phủ kín con phố nhỏ. Nam giao xong đơn nhưng vẫn đứng trước cổng nhà Linh rất lâu. Anh hết nhìn điện thoại rồi lại nhìn xuống đất. Linh thấy lạ. Sao chưa đi? Nam gãi đầu. Em có chuyện muốn nói. Nói đi. Nam im lặng vài giây. Lần đầu tiên trong đời anh thấy mình hồi hộp đến vậy. Tim đập mạnh đến mức chính anh cũng nghe rõ. Linh này, nếu em thích chị, có kỳ lắm không? Không khí đột nhiên yên lặng. Tiếng xe ngoài đường vẫn chạy qua. Gió vẫn thổi rất nhẹ. Nhưng Nam cảm giác như mọi thứ xung quanh đều ngừng lại. Vài giây trôi qua dài đến đáng sợ. Rồi anh cười gượng. Em đùa thôi. Nhưng Linh không cười. Cô chỉ nhìn anh rất lâu. Rồi khẽ hỏi. Em thích chị từ lúc nào? Nam cúi đầu cười. Chắc từ chai nước đầu tiên. Linh bất giác đỏ mắt. Vì có những người bước vào cuộc đời bằng những món quà đắt tiền, những lời hứa thật lớn hay những điều quá hào nhoáng. Nhưng cũng có những người chỉ mang đến sự tử tế rất bình thường mỗi ngày. Mà chính sự tử tế ấy lại khiến trái tim mềm đi lúc nào chẳng hay. 6 tháng sau, cả khu phố bắt đầu quen với một hình ảnh. Một anh giao hàng dựng chiếc xe cũ trước cổng nhà. Một cô chủ nhà đứng đợi phía trong. Người ta bắt đầu bàn tán. Người nói không môn đăng hộ đối. Người bảo rồi cũng chẳng lâu bền. Có người cười nói anh giao hàng mà đòi yêu cô chủ nhà. Nhưng kỳ lạ là cả Nam lẫn Linh đều không bận tâm nữa. Vì họ nhận ra một điều rất đơn giản. Tình yêu chưa bao giờ hỏi người ta làm nghề gì. Điều nó hỏi chỉ là ở cạnh người đó. Bạn có thấy bình yên không? Và cuối cùng, thứ giữ một người ở lại chẳng phải tiền bạc, địa vị hay khoảng cách giữa hai thế giới. Mà là cảm giác được yêu thương bằng sự chân thành. Vì có những chuyện tình bắt đầu bằng một tiếng chuông cửa rất bình thường.
nhưng lại đủ sức đi cùng nhau suốt cả cuộc đời.